mời các anh ăn cơm ạ. Em ăn đi. Chúng ta ăn cơm thôi. Em ăn đi. Các anh ăn đi ạ. Anh cũng dùng đi. Mời em. Đợt này là đang sắp được thu hoạch rồi đấy. Cũng tỉa dần rồi. Tôi thấy nhìn cái ban đầu thì tôi thấy không được đều lắm. Thực ra thì tôi đang xem thấy là cái quả thì số lượng tôi thấy có vẻ nhiều, nhưng mà nó đang không đồng đều. Nếu như mà anh không áp dụng được chuẩn cái quy trình ấy, thì từ những cái nhỏ nhất như vậy thì nó sẽ độ cái chi phí của anh là dẫn đến là cái giá thành hiện tại bây giờ sẽ không đáp ứng được cái chi phí mà anh chăm sóc. Mẫu mã quả dưa như này không đạt tiêu chuẩn đâu. Đấy. Nếu như thế này, nếu được quả dưa như này thì thực sự là tôi sẽ không thể nào nhập được. Cái bộ đấy rồi trong vườn anh rất nhiều. Một số cây thì đang khô héo, đang hiện tượng chết. Những cây đang chết rồi. Những cây này nếu mà biết nguyên nhân rất dễ dàng thôi. Anh có thể nhổ lên quan sát ở trên dưới xem rễ có vấn đề gì. Nhìn qua ngay ở đây tôi đã biết ngay là vấn đề là đấy, tất cả những cái khu vực này cây đang thiếu, đúng không? Và bây giờ anh cũng không thể nào anh trồng lại mới được. Và anh cũng không thể nào để rút kinh nghiệm sang vụ sau được, nó mất một khoảng thời gian rất dài. Đấy. Và chúng ta không để thể lãng phí cái thời gian đấy được. Mà thậm chí là ngay trong cái vụ này nhá, nếu anh vẫn còn làm như thế này thì chắc chắn là anh sẽ không có lãi đâu. Toàn bộ cái lứa này gần như là tôi sẽ không nhập lại được. Anh hiểu chứ? Tại vì cái mẫu mã, cái hình thức của nó quá xấu. Đấy. Về cái quy trình kỹ thuật chăm sóc thì tôi đã truyền đạt lại cho anh rồi. Tôi đã nói với anh rất nhiều lần là nếu như trong quá trình mà anh trồng có vấn đề gì thì liên lạc lại với tôi. Tôi sẽ cử người chuyên gia trực tiếp xuống đây để giúp anh triển khai cái kỹ thuật cho anh được. Nhưng mà để hôm nay tôi đến tận nơi quan sát thực tế như này thì thực sự là không ổn một chút nào. Toàn bộ cái lứa này là tôi nói trước với anh là tôi sẽ không thể nào nhập lại được. Và quả như thế này thì làm sao mà chúng ta có thể xuất khẩu được, đúng không? Đấy, quả này thì ổn này. Đấy, nhưng mà những cái số lượng quả như này của anh rất ít, ở trong vườn của anh rất ít, mà chủ yếu là những cái quả như thế này. Thực sự là tôi thấy không ổn. Anh phải tìm hướng và tìm phương pháp giải quyết ngay vấn đề này. Thậm chí là anh có cái phương án luôn về cái việc cái số dưa này sẽ không xuất khẩu được. Vậy thì anh có cách nào để tiêu thụ ngay ở địa phương mình? Chứ thực tế là tôi sẽ không thể nào nhập được số dưa này của anh, vì sẽ không xuất khẩu được. Nếu như vậy thì anh không nhập cái số dưa này của tôi thì bây giờ tôi phải giải quyết như thế nào đây? Ít nhất là những cái quả dưa mà nó xấu như thế này thì không nói đến rồi. Còn những quả dưa mà nó đạt, còn có rất nhiều, anh để ý đấy, anh nhìn xem, còn rất nhiều những quả dưa, thậm chí là nó còn đẹp hơn những cái vụ trước. Chứ bây giờ theo anh tính đấy, theo anh biết đấy, là tính ra là tiền phân này, tiền giống này, tiền chăm sóc này, tất cả những thứ đó là tôi cũng phải thuê người làm hết. Nếu như anh không nhập đợt này thì tôi sẽ phải chịu lỗ rất nhiều. Cái đấy thì anh phải tìm cách tự giải quyết thôi. Tôi không thể giúp được anh việc này. Đồng ý là những cái quả mà đủ tiêu chuẩn thì tôi vẫn nhập lại cho anh. Nhưng thực tế ngay tại vườn thì những quả đủ tiêu chuẩn của anh rất ít.
nó không đủ số lượng để tôi có thể xuất khẩu được. Theo mình nhận thấy rằng vườn dưa của mình đang phát triển rất tốt như vậy. Những quả như thế này là đang đạt rồi. Sao đợt này Tony lại khắt khe với mình như vậy nhỉ? Đợt này mình hầu như đã đầu tư hết vốn liếng vào đây rồi. Hy vọng rằng sẽ có một vụ mùa bội thu. Nếu như Tony không nhập hàng cho mình đợt này thì mình sẽ phá sản mất. Và bây giờ tôi sẽ không đứng ngoài nữa. Nếu anh vẫn còn yêu cô ấy thì lần này chúng ta hãy rõ ràng với nhau, cạnh tranh một cách công bằng. Hay là vì chuyện đó mà anh ta đã khắt khe với mình như vậy nhỉ? Mình sẽ phải nói chuyện thẳng thắn với anh ta. Anh Tony này, cái dự án lần này là tôi đầu tư hầu như là hết tài sản của tôi vào cái đợt này rồi. Tôi đang rất hy vọng rằng dự án lần này sẽ thành công lớn và mang lại lợi nhuận. Thế nhưng nghe như anh nói thì anh không nhập hàng cho tôi thì tôi hầu như mất hết tài sản, tại vì tôi đã đầu tư hết vào đây rồi. Tôi hiểu ý anh nói. Nhưng thực tế là bây giờ những cái quả dưa tại vườn của anh bây giờ tôi không làm cách nào để giúp anh được cả. Thế nhưng như những vụ trước, dưa nó như thế này, quả nó vẫn đẹp như vậy, tại sao anh vẫn nhập cho tôi? Khả năng là những vụ trước là anh không để ý thôi. Thực tế là vụ này của anh, mẫu mã dưa của anh rất xấu. Chính vì thế thì tôi mới bảo là tôi sẽ không nhập được cho anh. Những vụ trước thì nó không như thế này đâu. Anh chăm sóc tốt hơn, quả đẹp hơn. Tôi nghĩ rằng có một cái lý do gì đó anh đang khắt khe với tôi. Liệu có phải là như hôm trước tôi nói chuyện với anh về chuyện chúng ta cạnh tranh công bằng về thương không? Anh đang nghĩ là tôi đang khắt khe về cái việc sản phẩm của anh là liên quan đến thương à? Tôi nghĩ là như vậy. Theo anh thấy đấy, dưa của tôi vẫn đẹp. Như thế này anh Bình nhá, thực ra là tôi không bao giờ để chuyện tình cảm xen lẫn với công việc cả. Tôi mong anh hiểu như vậy. Thực tế là cái việc lần này của anh, cái chất lượng dưa của anh đợt này rất xấu, cho nên tôi không nhập được. Và trong làm ăn là như vậy, nếu như không đạt được chất lượng tôi sẽ không nhập. Còn về chuyện của thương thì không liên quan gì đến việc này cả. Tôi muốn anh hiểu rõ điều đó. Tôi tôn trọng Thương và tôi luôn để cho cô ấy tự quyết định. Tôi cũng đã nói với anh rồi, Thương chọn một người nào đó, không phải là tôi, là anh hay là một người khác, tôi đều đồng ý, nếu như đấy là điều cô ấy quyết định. Và nó sẽ không liên quan gì đến vụ này cả. Thôi được rồi, tôi hiểu là lần này anh đã đầu tư toàn bộ cái tài sản vào cái dự án này rồi. Tôi sẽ tìm cách để giúp đỡ anh. Nhưng anh vẫn phải chuẩn bị trước tinh thần rằng vụ này anh sẽ thất bại. Và chỉ có điều là chúng ta khắc phục được đến đâu thôi. Anh chuẩn bị rõ tinh thần và tôi sẽ vẫn giúp anh.
tôi sẽ không bao giờ vì chuyện cá nhân, chuyện tình cảm để tôi liên quan đến công việc thôi. Thậm chí là nếu như mà cái chất lượng dưa của anh tốt, tôi nhập được thì đó cũng là một cái nguồn thu nhập của tôi này. Tôi cũng có một phần cái thời gian công sức, thậm chí cả về tài chính ở trong này. Cho nên tôi muốn anh hiểu rõ chuyện này, không phải vì thương. Vậy thì tôi mong anh sẽ giúp đỡ và chúng ta cùng đưa ra phương án giải quyết. Anh ta đang cho rằng mình có thái độ như vậy là vì thương. Liệu mình có gay gắt quá với anh ta không nhỉ? Nhưng dù sao thì chất lượng của anh ta như vậy thì mình cũng không thể nhập được. Thôi rồi, mình sẽ tìm cách để giúp đỡ vậy. Hy vọng rằng những lời nói của anh ta là đúng. Nhưng mình vẫn có một cái cảm giác rằng thái độ của anh ta như vậy là vì thương.
Thương không ở nhà. Có lẽ là cô ấy đã đi làm rồi. Là anh Bình à? Anh ta cũng đến đây làm gì nhỉ? Chào anh. Chào Anh cũng đến đây à? Tôi cũng vừa mới đến đây. Anh đến có việc gì vậy? Tôi đến đây tìm Thương có chút việc. Nhưng Cô- mà cô ấy không ở nhà. Có lẽ là cô ấy đi làm việc gì đó rồi. Vậy à? Thế còn anh đến đây có việc gì vậy? Thực ra lần trước tôi đến gặp Thương ấy thì cô ấy có thái độ rất lạ. Thậm chí là không muốn gặp tôi. Tôi cũng không hiểu chuyện gì cả. Cho nên tôi cũng muốn đến để làm rõ với Thương. Anh Tony này, tôi đang cảm thấy rằng Thương đang giấu chúng ta một chuyện gì đó. Theo anh là chuyện gì? Tôi cũng chưa rõ, tôi đang tìm hiểu. Có phải đấy là lý do mà cô ấy ở đây không? Tôi nghĩ rằng như vậy. Tại vì trước giờ thì tôi là người rất hiểu Thương. Cô ấy sẽ không trốn chạy như vậy nếu như không có chuyện gì. Tôi đang nhận thấy rằng cô ấy còn rất nhiều tình cảm với anh. Nếu mà như vậy thì tại sao lại Thương lại đối xử với tôi lạ lùng như vậy nhỉ? Cái lần trước tôi về thì Thương có thái độ rất gay gắt với tôi, không muốn gặp tôi. Tôi cũng không rõ nữa. Nhưng qua nhiều lần nói chuyện thì tôi nhận thấy rằng cô ấy rất lo lắng cho anh. Thậm chí cô ấy còn nhắc nhở tôi không được làm gì để ảnh hưởng đến anh. Theo tôi thì tôi cảm thấy không phải như vậy. Bởi vì cô ấy đối xử với tôi rất lạ. Thương, em đi làm về à? Em làm gì vậy? Sao hai anh lại cùng nhau đến đây vậy? Có chuyện gì vậy ạ? Cũng không có chuyện gì đâu. Cũng là trùng hợp cho nên là anh với Bình đến đây thôi. Em đi làm gì về vậy? Em vừa lên rừng hái ít rau và tiện thể em lấy ít thuốc cho bà. Thế hai anh cùng nhau đến đây có việc gì vậy ạ? Anh và Tony cảm thấy rất lo lắng khi em ở đây. Đúng vậy, anh sợ em ở đây sẽ phải khổ và em sẽ phải chịu thiệt thòi.
Các anh không cần phải lo lắng cho em đâu ạ. Em không sao hết. Vậy hôm nay cô gái kia và bà ở đâu rồi? Bà và chị ấy đi vắng không có nhà ạ. Thế em đang ở một mình à? Vâng. Nếu như mà cô gái kia có bắt nạt em hoặc là có bất kỳ điều gì thì em hãy nói cho anh và Bình biết nhé. Em không sao đâu ạ. Hai anh không phải lo lắng cho em đâu. Bây giờ cũng đến bữa rồi ạ. Thì hai anh ở lại ăn cơm với em nhé. Để em đi vào chuẩn bị ạ. Ừ, cũng được. Vậy em vào chuẩn bị nhé. Anh và Bình có một chút việc cần nói chuyện với nhau. Vâng. Tôi muốn nói chuyện với anh một chút về cái dự án vừa rồi. Cái vụ dưa vừa rồi thì tôi cũng đang chuẩn bị cho thu rồi. Thực ra thì nó vẫn còn rất nhiều vấn đề. Tôi cũng muốn nói rõ với anh để anh hiểu hơn. Bây giờ hiện tại là tôi cũng chỉ chờ anh. Thực ra là tôi đang rất áy náy về cái việc hôm trước mà chúng ta đang làm việc ở ngoài vườn dưa của anh. Tôi đã suy nghĩ rất nhiều và tôi cảm thấy rằng là anh đang hiểu nhầm tôi. Về cái việc mà cái chất lượng dưa của anh vừa rồi không đạt tiêu chuẩn thì là do cái cách chăm sóc của anh có vấn đề. Và tôi cũng đã tìm một số cái cách để giúp anh giải quyết. Còn anh đã tìm được cái phương pháp nào chưa? Thực ra thì tôi cũng đã suy nghĩ rằng đó là suy nghĩ nhất thời của tôi thôi. Còn hiện tại thì tôi đã chăm sóc rất kỹ về vườn dưa của mình. Tôi đã áp dụng tất cả những cái kỹ thuật mà bên anh đưa ra.
và mong rằng sẽ cải thiện được cái chất lượng của dưa. Nếu như bây giờ anh mới chăm sóc thì cái chất lượng dưa của anh chỉ cải thiện được ở cái lứa mới này thôi. Thế còn cái lứa hiện tại chuẩn bị thu hoạch này thì anh vẫn sẽ phải chịu lỗ ở cái lứa này. Tôi cũng đã tìm ra được một vài cái cách giải quyết cho anh. Trước mắt về cái lứa dưa này thì anh có thể liên hệ những cái nhà hàng này, quán ăn này và những quán tạp hóa nhỏ ở địa phương, và anh sẽ giao với cái giá rẻ hơn. Mình chấp nhận điều đấy thì sẽ tránh được phần nào cái thiệt hại. Ý anh thế nào? Cảm ơn anh đã đưa ra cho tôi cái phương án rất hay. Và tôi nghĩ rằng tôi nên thực hiện luôn. Tôi sẽ liên hệ với các nhà hàng ở lân cận và sẽ nhập hàng cho họ. Để làm được việc đấy thì chắc chắn là anh phải hạ cái giá thành xuống. Và chắc chắn là trong cái vụ này là anh sẽ bị lỗ rồi. Quan trọng là chúng ta khắc phục nó thì anh chịu thiệt hại ít. Chúng ta sẽ cố gắng ở vụ sau. Chính vì thế mà tôi cũng rất lo lắng cho anh, và tôi đã cố gắng tìm mọi cách để giúp đỡ anh, và cũng rất mong là anh hiểu cho cái việc này, và nó sẽ không có liên quan gì đến Thương cả. Vừa rồi anh có quan sát thấy sắc mặt của Thương không được tốt lắm không? Tôi cũng nhận ra điều đó. Và hay là cô ấy ở đây làm việc nhiều vất vả, hoặc là điều kiện thiếu thốn cho nên cô ấy mới như vậy không? tôi cũng cảm thấy rất lo lắng cho cô ấy khi cô ấy ở đây. Nhưng mà tôi cũng không biết làm thế nào cả. Tôi nghĩ rằng cô ấy đang giấu chúng ta một điều gì đó về vấn đề sức khỏe. Vậy bây giờ tôi và anh nên làm gì? Chứ không thể để cô ấy cứ ở trong một cái hoàn cảnh, cái điều kiện thiếu thốn như thế này được. Cũng có vẻ khó, nhưng tôi nghĩ rằng tôi và anh sẽ phải thuyết phục cô ấy bằng được. Tôi không muốn để cho cô ấy ở trong một cái môi trường, một cái hoàn cảnh, một cái điều kiện nó khó khăn như thế này được. Tôi cũng đang rất lo lắng về vấn đề sức khỏe của cô ấy. Cơm chín rồi, em mời hai anh dùng bữa ạ. Em nấu nhanh vậy à? Thơm quá. Em mời các anh ăn cơm ạ. Em ăn đi. Chúng ta ăn cơm thôi.
Em ăn đi. Em Để ăn. em tự lấy ạ. Ờ. Các anh ăn đi ạ. Anh cũng dùng đi. Mời em. Rất lâu rồi anh mới được ăn món của em nấu. Những rau này là em tự lấy trên rừng à? Vâng ạ. Ngon đấy. Thế anh ăn đi ạ. Anh ăn đi. Cũng khá lâu rồi anh không được cảm nhận cái hương vị mà em trước khi em đã nấu cho anh như vậy. Rau rất ngon. Em nghe nói là hai anh đang làm việc với nhau. Thế dạo này công việc thế nào rồi ạ? Cũng có một chút vấn đề nhỏ, nhưng hiện tại thì Tony đã giúp đỡ anh và đã đưa ra phương án giải quyết. Đúng vậy. Em không cần phải lo lắng đâu. Công việc của anh và Bình có chút vấn đề thôi. Nhưng mà anh nghĩ là mọi chuyện sẽ giải quyết được. Vâng ạ. Cái điều mà anh đang lo lắng nhất là em. Em không sao đâu ạ. Anh vẫn luôn cảm thấy rằng em đang giấu bọn anh một điều gì đó đúng không? Không có chuyện gì đâu anh. Anh cũng ăn đi ạ. Anh nhận thấy là thời gian này sắc mặt của em không được tốt đâu. Em ở đây vất vả thế à? Vâng, em không sao đâu ạ. Anh không phải lo lắng cho em đâu ạ. Anh vẫn cảm giác có điều gì đó. Em rất mừng khi anh và anh Bình đang hợp tác làm ăn với nhau. Và em mong rằng sắp tới anh và anh Bình sẽ phát triển hơn nữa. Ăn rau đi ra. Nếu như mà không có chuyện gì thật ấy, thì từ giờ em không được trốn tránh mặt anh và Bình nữa nhé. Anh và Bình thực sự là rất quan tâm và lo lắng cho em. Và thời gian này anh quan tâm nhất là vấn đề sức khỏe của em. Nhìn sắc mặt của em không tốt. Đúng vậy đấy. Vậy thì khi nào bọn anh có thời gian rảnh rỗi anh sẽ vào thăm em nhé. Vâng, em không sao đâu ạ. Anh đừng lo lắng quá. Em ăn đi. Nhớ là có vấn đề gì thì nói với anh nhé. Vâng ạ. Có chuyện gì em sẽ nói với anh. Hứa là không được trốn chạy nữa đấy.